Có thể hôm nay là một ngày quá dài, quá nặng nề với bạn. Có thể bạn vừa trải qua những giờ phút tưởng chừng như chẳng thể nào gắng gượng thêm nữa. Không phải vì bạn yếu đuối, không phải vì bạn không đủ tốt mà đơn giản, bạn đã cố gắng quá lâu, đã chịu đựng quá nhiều, đã chờ đợi quá lâu cho một điều gì đó mà đến giờ vẫn chưa thấy kết quả. Đã bao lần bạn tự hỏi, liệu mình còn sức để bước tiếp nữa không? Có những cái nỗi đau chỉ mình bạn biết, có những vết thương không ai nhìn thấy. Mỗi sáng thức dậy, bạn khoác lên nụ cười, cố gắng làm ra vẻ ổn trước mọi người, trong khi trái tim bên trong chỉ muốn buông xuôi, chỉ muốn thả hết mọi gánh nặng xuống và biến mất. Cũng chẳng ai thực sự hiểu bạn đã phải gồng lên nhiều thế nào để giữ cho mình không gục ngã. Có thể bạn cảm thấy như mình đang chống lại cả thế giới. Và nếu bây giờ bạn đang nghĩ đến việc dừng lại, muốn tan biến vào hư vô, hãy cho tôi xin vài phút, chỉ vài phút thôi, để bạn nghe điều này. Không ai có thể kể thấy câu chuyện của bạn, không ai sống thấy được những nỗi đau mà bạn đã trải qua. Nhưng tôi biết thì cảm giác mệt mỏi tột cùng đó là như thế nào. Cảm giác mọi thứ như dồn hết lên vai, cảm giác mình chỉ là một hạt cát nhỏ bé, lạc lõng giữa biển người, giữa bốn bề cuộc sống. Tôi biết, vì chính tôi cũng đã từng ở đó. Bạn đã từng mất mát điều gì chưa? Đã từng có những cái đêm thực trạng, trằn trọc vì lo lắng về ngày mai, về những điều không thể kiểm soát. Đã từng nghĩ mình đã vượt qua rồi lại bất ngờ ngã quỵ vì một chuyện nhỏ thôi mà tưởng như chẳng ai hiểu nổi. Có thể bạn từng tuyệt vọng, từng đắt hết hy vọng vào một điều gì đó rồi chỉ nhận lại toàn thất vọng. Nhưng bạn biết không, bạn vẫn ở đây, bạn vẫn đang lắng nghe những cái lời này. Và điều đó không phải ai cũng làm được. Có hai giọng nói bên trong mỗi con người. Một giọng thì thầm đôi khi rất mạnh mẽ: thôi đi, mệt rồi, dừng lại thôi, không ai quan tâm đâu, không ai hiểu đâu. Giọng nói này rất thật, rất gần, bởi nó là chính những tổn thương, mệt mỏi, chán nản tích tụ trong ta. Nhưng cũng có một giọng nói khác, yếu ớt hơn, nhỏ nhẹ hơn, đôi khi chỉ là một tàn lửa lẻ lói trong bóng tối. Hãy thử thêm một lần nữa thôi, hãy đứng lên, dù chỉ một bước nhỏ. Đó là tiếng nói của hy vọng, của bản năng sinh tồn, của một niềm tin mong manh rằng biết đâu ngày mai sẽ khác. Cuộc đời không đổ đèm bằng những chiến thắng lấy lung, không phải bằng những lần bạn đạt được thành công lớn lao mà mọi người đều vỗ tay ca tụng, mà là bằng những cái khoảnh khắc nho nhoi thì lặng lẽ, khi bạn chọn không bỏ cuộc, khi bạn chọn đứng dậy dù không ai chứng kiến, khi bạn chọn bước tiếp dù chẳng ai tin bạn sẽ đến được đích. Đó là những lần bạn lặng lẽ lau nước mắt, tự nhủ với mình: chỉ thêm một ngày thôi, chỉ thêm một lần thứ nữa thôi. Đó là sức mạnh thật sự. Có thể bạn đang nghĩ mình không đủ mạnh mẽ, không đủ tài giỏi hay kiên cường như những cái người ngoài kia. Nhưng hãy nhớ, tất cả những cái người mà bạn ngưỡng mộ, những cái người bạn xem là người khổng lồ, họ cũng từng rơi xuống vực thẳm, cũng từng mất phương hướng, cũng từng tuyệt vọng muốn buông xuôi. Thành công của họ không phải vì họ không bao giờ thất bại, mà là vì họ không để nỗi đau xác định con người mình. Họ chọn biến những đổ vỡ thành nền móng để xây lại cuộc đời. Họ chọn biển giông bão thành sức gió đầy cánh buồm đi xa hơn. Họ chọn tiếp tục dù chẳng ai nhìn thấy, dù chỉ còn một tia hy vọng nhỏ nhoi. Và bạn cũng có thể làm được như vậy. Bạn không cần phải vĩ đại, không cần phải chiến thắng cả thế giới. Bạn chỉ cần không bỏ cuộc với chính mình. Có những ngày chỉ cần bạn còn ở lại với thế giới này, chỉ cần bạn còn thở, còn lắng nghe đã là một chiến thắng rồi. Sự hồi sinh, sự mạnh mẽ đôi khi không phải là những cú lội ngược dòng ngoạn mục, không phải là những thành tựu to lớn, mà chỉ là một khoảnh khắc bạn quyết định không từ bỏ. Một giọt hy vọng nhỏ bé còn sót lại trong tim. Một giọt hy vọng dù nhỏ thôi có thể cứu một trái tim đang rắn vỡ. Một lời nhắn nhủ dù ngắn ngủi có thể níu lại một người đang bên bờ tuyệt vọng. Tôi không biết bạn là ai, không biết bạn đang trải qua điều gì, nhưng tôi hy vọng rằng những lời này chính là điều bạn đang cần. Tôi hy vọng rằng đâu đó trong những câu chữ này bạn tìm được chút an ủi, chút động lực để lại thử thêm một lần nữa. Bạn có thể mất phương hướng, bạn có thể cảm thấy lạc lõng, chơi vơi, không biết mình sẽ đi đâu về đâu, nhưng bạn chưa bao giờ mất giá trị của chính mình. Không ai, không điều gì có quyền tước đi ánh sáng bên trong bạn. Bạn có thể bị phù mộ bởi muộn phiền, bởi thất vọng, nhưng ánh sáng ấy vẫn còn đó, chỉ cho bạn nhận ra. Nếu bạn thấy tương lai quá mở, nếu bạn cảm thấy mọi thứ trước mắt đều là một cái màn sương dày đặc không lối ra, hãy thử hít một hơi thật sâu và chỉ nhìn vào một bước phía trước. Chỉ cần một bước nhỏ thôi, một việc nhỏ thôi. Bạn không cần phải giải quyết mọi vấn đề trong hôm nay. Bạn không cần phải trở thành một ai khác ngay lập tức. Chỉ cần bạn ăn một bữa cơm nọ, nghe một bản nhạc mình thích, đi bộ vài phút ngoài trời, hoặc chỉ đơn giản là ngồi yên lặng và nói với chính mình: mình chưa từ bỏ, mình vẫn đang sống, mình vẫn còn ở đây. Đừng áp lực phải trở nên tốt hơn, phải thay đổi mọi thứ thật nhanh. Sự hồi sinh bắt đầu từ những điều nhỏ nhất nhất. Hãy chăm sóc bản thân mình như chăm sóc một người bạn thân nhất, dịu dàng, kiên nhẫn và không phán xét. Hãy tự thưởng cho mình những khoảng lặng, những giấc ngủ sâu, những cái ngày được phép yếu đuối. Tôi không biết bạn là ai, không biết bạn đã phải vượt qua những gì, nhưng tôi tin rằng
Nếu bạn còn nghe đến đây, nghĩa là bạn vẫn đang chiến đấu âm thầm từng chút một. Nghĩa là đâu đó trong bạn ngọn lửa nhỏ vẫn chưa tắt. Trong bóng tối ấy, bạn chính là ngọn đèn của chính mình. Bạn là người duy nhất có thể chọn tiếp tục. Và bạn đã chọn rồi, chỉ bằng việc ở lại, bằng việc lắng nghe, bằng việc cho mình một cơ hội nữa. Nếu những lời này đã chạm được trái tim bạn, nếu bạn thấy mình bớt cô đơn, bớt lạc lõng, xin hãy để lại một lời chia sẻ, dù chỉ là vài dòng. Bởi biết đâu đó bạn cũng sẽ là ngọn đèn nhỏ soi sáng cho một ai đó đang đi lạc, đang tuyệt vọng, đang tìm kiếm một chút hy vọng ở giữa màn đêm. Và nếu bạn muốn cùng tôi tiếp tục hành trình chữa lành này, hành trình tìm lại ánh sáng bên trong mình, tôi muốn bạn trở thành một phần của ngọn đèn động lực, nơi mà mỗi video sẽ là một vòng tay siết nhẹ một lời nhắc nhở rằng bạn không cô đơn, bạn chưa từng đơn độc. Ở đây có tôi và những cái người giống bạn đang lặng lẽ chiến đấu, lặng lẽ hồi sinh từng ngày. Bạn là một phần của thế giới này. Dù bạn cảm thấy mình nhỏ bé đến đâu, sự tồn tại của bạn có ý nghĩa, dù bạn chưa nhìn thấy điều đó. Ngay cả khi bạn cảm thấy mình chẳng còn gì để hy vọng, hãy nhớ, đôi khi chỉ một giọt niềm tin thôi cũng đủ để giữ cho ngọn lửa không tắt. Và ngày mai, biết đâu ánh sáng sẽ lại lóe lên, rực rỡ hơn hôm nay. Tôi không hứa rằng mọi thứ sẽ tốt lên ngay lập tức. Tôi không hứa rằng bạn sẽ hết buồn, hết đau hay sẽ không bao giờ cảm thấy cô đơn nữa. Nhưng tôi hứa bạn luôn có quyền bắt đầu lại vào bất cứ lúc nào, với bất cứ điều kiện nào. Bạn không cần chờ đến khi mình sẵn sàng. Bạn chỉ cần chọn hôm nay, ngay bây giờ, sẽ lại thử thêm một lần nữa. Bạn đã đi được rất xa rồi, dù bạn không nhận ra. Bạn đã vượt qua rất nhiều điều tưởng như không thể vượt qua. Có thể bạn chưa đạt được điều mình mong muốn. Có thể bạn còn nhiều nỗi sợ. Nhưng hãy nhìn xem, bạn vẫn còn ở đây. Đó là điều tuyệt vời nhất. Hãy tự cho mình một cái ôm, một lời khen, một sự dịu dàng mà bạn luôn dành cho người khác. Hãy nhớ bạn xứng đáng được yêu thương, được an ủi, được ấy.